Chào mừng anh em đã trở lại với cái kênh Gia Cát Lượng của mình. Ngày hôm nay thì mình đã quay trở lại và tiếp tục những cái chuỗi series, những cái làm clip về cái bộ môn, những cái chiến thuật, cách quản lý vốn cũng như là cái cách chơi như thế nào của bộ môn Baccarat. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn những anh em mà gọi là cái vốn không có nhiều, vốn ít vốn nhỏ vào trong cái Baccarat này. Thì ngày hôm nay mình sẽ mang vào 2.000 điểm để hướng dẫn anh em khi chơi Baccarat. Thì khi mà những cái vốn nhỏ này anh em đừng quá tham để đánh lên được 5 triệu hay 10 triệu, mà là mình hãy chủ động xác định cái mục tiêu của mình, đó chính là anh em tìm đủ tiền cà phê sáng và cũng như là tiền xăng cộ hàng ngày đi lại để đi làm mà thôi. Thì với số điểm 2.000 này, mục tiêu của mình thì đó chính là mục tiêu là 2.500 và 3.000 điểm. Thì mỗi ngày điều mình sẽ kiếm từ 500 đến 1 triệu đồng từ trong cái bộ môn Baccarat này anh em ha. Thì cách chơi và cách quản lý vốn cũng như là cái chiến thuật như thế nào thì xin mời anh em vào xem cái clip mình bắt đầu chiến cái bộ môn Baccarat này anh em nha. Thì mình thích chơi Baccarat CN hơn là Baccarat châu Á, tại vì mình thích CN là viết tắt từ Shiny anh em ạ. Thì mình thích chơi cái này vì nó nhanh hơn, là mất không tốn thời gian. Baccarat châu Á thì còn thường xuyên là phải nặng bài, mình không thích những cái bàn mà quýnh mà nặng bài anh em ạ. Đấy, nó mất thời gian của mình lắm, nên là mình thường sẽ quýnh Baccarat CN nhiều hơn. Bây giờ mình bắt đầu vào. Đầu tiên mình sẽ quýnh nhà con 400 anh em nhé. Tại vì tiếng này kết nên là mình quýnh với số tiền hơi cao. Bình thường thì mình sẽ quýnh những cái tiếng mà số tiền là thường rất là thấp, tầm 200 hoặc thậm chí 100 ha anh em ha. Đấy, anh em thấy không? Mình kết tiếng này nên là mình quýnh 400, mình đã có được 400 anh em ạ. Ván tiếp theo mình sẽ quýnh nhẹ là bọc cái anh em nhé. Đấy, cái mình bắt được cái mình sẽ có 400 anh em, 200 ha. Cái số tiền cược của mình hiện tại là gần được 1.000 điểm rồi. Cái tiền lãi thì bắt đầu mình sẽ quýnh thấp để bắt đầu mình dưỡng cái tiền lãi này. Đây là cái cách quản lý tiền vốn, và cảm thấy đến một lúc nào đó hợp lý mình sẽ dừng lại. Ván này mình sẽ giá quýnh 100. Đây là chiến thuật bảo quan tiền vốn anh em ha. Bảo quan tiền vốn và bảo hòa tiền lãi để cho anh em có cái nhận định chính xác nhất về cái cách chơi. Mình sẽ quýnh tiếng này là tiếng cái, mình nó kết tiếng này mình sẽ quýnh tiếng cái 200. Anh em vẫn còn bảo an thấy được là mình vẫn còn lại 600, trừ 200 vẫn còn lại 400 anh em ha. Tiếng này mình sẽ tự tin quýnh con. Với những cái tiếng này thì mình sẽ quýnh tất tay con anh em ạ. Tay ở đây sẽ là tất tay tiền vốn, tiền lãi mình hiện tại đang có chứ không phải là tất tay cả vốn lẫn lãi anh em nha. Đó cũng là một cái chiến thuật gọi là chiến thuật tất tay trong cái bộ môn Baccarat này. Sự đời chớ trêu thay ngay khi nghe tin chàng đi về nơi rất xa. Quả chiến thắng rồi.
phá tâm bệnh trong lòng như khóc hoa. Người mượn cớ đi nơi linh thiêng, mong quên đi hết nỗi sầu triền miên, để lại thấy được chàng bớt đau trong tim nàng mang. Lòng chàng đớn đau hơn khi tiếp duyên theo nhân mình gian sẽ quýnh chẳng 2 năm liền con anh nghĩ em. nàng. Một người xuất gia sao yêu thương hướng chi nàng lại là công chúa vàng. Tuyệt tình tránh yêu thương nhân gian, chàng gieo thân sáng trong biển lửa chan, để lại mối nhân duyên đắng cay lưu truyền trần gian. Mai tiếng tiếp theo mình rất là thích quýnh con nên là mình có thể là quýnh ra truyền lại con. Anh em khi mà quýnh như vậy anh sẽ thoải mái được căng thẳng, tại vì mình chắc chắn 1 triệu mình sẽ còn vốn anh em ạ. Như nãy giờ mình giải trí thôi. Chuyện một nàng công chúa mang ra độc đế hương muôn đời, và một vị hành tu nay đã thoát bụi trần nhân thế. Nàng chót thương cho thân, chẳng dù biết là điều không thể. Người xuất gia Hiện tại là mình đã đạt được cái chỉ tiêu và dư cái chỉ tiêu ban đầu mình đưa ra, nên là mình sẽ tạm dừng. Thì một điều quan trọng nhất trong những cái clip lần nào mình cũng có chia sẻ với anh em, đó chính là ở cái bộ môn Baccarat này, hoặc tất cả những cái bộ môn gọi là online như thế này ấy, thì anh em tuyệt đối không được tham, đưa ra cho mình một cái mức chỉ tiêu hợp lý, rồi sau đó với cái số vốn của mình thì anh em để ý đi, cái số vốn của mình ban đầu là 2 triệu mà hiện tại mình đang có lời 1,2 triệu gần 1,3 triệu, thì anh em không thể nào mà tham đòi hỏi có thể là lên 5 hoặc 10 triệu để có tiền lãi. Một ngày anh em bỏ ra 2 triệu, anh em có thể lời được 1,2 triệu hoặc 1,3 triệu, ta tạm gọi là, thì anh em có thể dừng không tham, và tốt nhất đó chính là chuyển hết số tiền này về tài khoản chính. Đấy, sau đó mình rút ngay lập tức, để tránh trường hợp anh em có thể là có gọi là dạng giống như là ngứa tay, anh em không có vào chơi nữa. Đấy, thì đó là một trong những cái chiến thuật mà mình muốn chia sẻ vào đối với anh em, những cái người mà chơi cũng hữu ích thì mình sẽ soát. Đấy, mình sẽ tống cái tab này để anh em ạ. Đấy, mình sẽ nghĩ thì cảm ơn anh em đã quan tâm theo dõi cái clip này của mình. Thì nếu như cảm thấy cái clip này nó hay và nó giúp được anh em có những cái kinh nghiệm thêm á, thì anh em hãy like, subscribe cái clip này cho mình, và cũng như kênh của mình. Anh em có thể kết bạn Zalo với mình, liên lạc với mình để có thể là nhận những cái thông tin và những cái kinh nghiệm, hoặc là những cái tư vấn về cách chơi như thế nào để xin lời. Chắc chắn một điều là anh em sẽ có lời. Thì anh em cứ kết bạn với Zalo của mình, hoàn toàn miễn phí cho anh em, không lấy phí, không gì cả. Đó là cái cách mà của người chơi, thì mình chia sẻ cho anh em. Rồi, ok, xin chào anh em và hẹn gặp lại.